Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách làm cái video về địa lý nó đơn giản như thế này thôi. Đó, chúng ta có thể sử dụng những kiến thức này để làm những cái video về địa lý và lịch sử ha. Thì để làm cái video này cũng rất là đơn giản thôi. Đầu tiên chúng ta tạo một cái com mới cho mình. Ok, ở đây thì mình kéo cái video mình đã chuẩn bị sẵn xuống đây rồi. Đây, video này các bạn có thể xuất trên Google Earth nhé. Đây, sau khi xuất đến trong Google Earth thì các bạn đây, thì để tạo được cái đường line màu đỏ xuất hiện đầu tiên như thế này thì các bạn tạo cho mình một cái xoay nhé. Đây, các bạn nhấp vào đây chuột phải, các bạn ấn vào new, các bạn chọn cho mình một cái xoay. Mình đặt tên nó là Shaper đi, vì chuẩn bị mình dùng hiệu ứng Shaper ha. Thì ở đây mình tắt tạm này, mình ấn vào cái mắt này để tắt tạm đi. Thì ở đây mình muốn cái Shaper nó xuất hiện ở lúc nào, thì cái Shaper nó sẽ xuất hiện vào cái thời gian khoảng khi mà nó đã cố định được cái khung hình rồi thì mình sẽ bắt đầu xuất hiện cái Shaper. Đây, ở đây mình sẽ bắt đầu dùng cái lệnh ART dấu ngoặc, nó sẽ cắt luôn đến đây. Sau đó mình nhấp vào xoay đây, mình sẽ nhấp vào xoay đây, mình vào effect, mình vào video color này, mình chọn chức năng Shaper. Ở đây mình đó, đến đây thì mọi người sẽ thấy cái chức năng Shaper. Thứ hai nữa là mọi người chọn vào cutting line đây, mọi người chọn cho mình thôi rồi, cái này nhá, đầu tiên thì mọi người tắt đi đã, được chưa? Sau đó mọi người ấn cái tạm tắt đi đã, sau đó mọi người nhấp vào Shaper, sau đó mọi người nhấp vào Shaper, được chưa? Mọi người dùng cái lệnh pen tool cho mình, được chưa? Mọi người dùng cái lệnh pen tool cho mình. Đó, đầu tiên chúng ta phải đi vẽ cái đường line này đi. Nói chung là cái giai đoạn này thì nó cũng hơi mất thời gian, các bạn phải chịu khó một tí thì mới vẽ được, được chưa? Đấy, chúng ta sẽ phải nhấc chuột xuống để nó đi lên như thế này, kéo nó sang như thế này, thì chúng ta dần dần vẽ cái đường line, đường biên giới như thế này, được chưa? Đó, thì cái đoạn này nó hơi dài, vì vậy mà mình sẽ tạm dừng để mình tua đi. Vâng, chào các bạn. Và như vậy là mình đã vẽ xong một cái đường line pen tool cho cái xoay Shaper này, nó sẽ có hình thù như thế này nhé các bạn. Thì sau đó, sau khi mình vẽ xong nhá, thì mình bật cái gọi là bật cái phím mắt này lên để hiện cái hiển thị cái xoay này lên. Và khi đấy mọi người sẽ thấy cái Shaper nó sẽ như thế này, đúng không? Thì mọi người vào cái cutting core này cho mình, mọi người nhấp vào, chọn chữ layer mask cho mình, thì lập tức là nó sẽ hiển thị ra lên như thế này, đúng không? Và khi đấy thì mọi người sẽ có một cái hiển thị nó sẽ như thế này. Và khi mà chúng ta muốn nó hiển thị nó vào trong cái màn hình của cái nền video ấy, thì trong chức năng mode, được chưa? Mọi người chọn ấn vào normal đây, mọi người chọn vào screen cho mình. Đó, và khi đấy chúng ta sẽ có được một hiệu ứng như này. Đó, để tiếp theo nữa thì chúng ta sẽ làm mình sẽ làm cho cái đường line này nó sẽ xuất hiện dần. Thì mọi người làm như sau nha. Đó, mọi người làm như sau, mọi người vào cái để ý cái chỉ số end offset giúp mình. Đây cái chỉ số end offset ở đây, mình bật lại. Đầu tiên mọi người để về con số 0% cho mình, được chưa? Sau đó mọi người ấn vào đây để tạo một cây frame cho mình, được chưa? Tiếp theo mọi người kéo lên đây, kéo lên tầm hơn 1 giây, hoặc tùy cái thời gian cho các bạn cài đặt. Các bạn nhấp vào đây, các bạn ấn vào 100% cho mình. Đó, và khi đấy thì mọi người sẽ có một đoạn video như thế này. Đó, sẽ có một cái đường line, khi đấy nó sẽ xuất hiện. Thì đấy là cái đường line này sẽ xuất hiện. Đó là cái giải thích về cái đường line nó xuất hiện. Và tiếp theo nữa thì mình sẽ tạo một cái Shaper, đúng không? Mình tạo một cái Shaper trước đi, một cái Shaper. Ở đây trong cái Shaper này thì mình đây, mình sẽ cho nó thành màu đỏ, được chưa? Khi đấy nó sẽ thành màu đỏ thì mình sẽ thêm cái chức năng Earth, mình sẽ thêm cái chức năng là Ellipse vào cho nó, được chưa? Khi mình thêm cái Ellipse vào đây cho nó này thì mình bắt đầu gọi là mình phải căn thời gian làm sao cho
cái like khi nào đấy đến đây chẳng hạn thì bắt đầu chúng ta mới cần nó nhấp nháy, đúng không? Thì ở đây thì khi đấy mình mới cần cho Sape này xuất hiện, thì khi đấy mình nhấp vào cái Sape này, được cho mọi người. Mình nhấp vào cái Sape này, mình ấn lệnh Alt đúng ngoặc vuông đây, thì lập tức là sẽ mất đi cái, khi đấy thì đến cái thời gian này thì cái Sape này nó mới xuất hiện. Thì khi đấy mình dùng cái này, mình dùng cái lệnh mũi tên này, mình kéo nó vào trong đây, mình kéo nó vào đây, kéo về cái phía thủ đô Hà Nội chẳng hạn. Sau đó tiếp tục là mình thêm chức năng. Đấy, mọi người nhớ giúp mình là mọi người vào cái content này, vào Ellipse này, mọi người ấn vào chữ ớt này, mọi người thêm chức năng fill cho mình, được chưa? Đấy, khi đó mọi người sẽ có chức năng fill nó sẽ như thế này. Và được chưa? Sau đó mọi người muốn tạo cái hiệu ứng nhấp nháy như của mình vừa làm ấy, thì mọi người làm như sau. Mọi người sẽ cho đến đây nó bắt đầu xuất hiện, đúng không? Thì bắt đầu là mọi người mới cho nó như sau. Mọi người cho nó scale đi, mọi người mới cho nó scale, mọi người cho nó chạy từ 0, và ngay sau đó mọi người cho nó thành 100% cho mình, để tạo hai cái frame nó rất là gần nhau, được chưa? Khi đấy mọi người sẽ có một cái như thế này. Sau đó mọi người ấn vào đây cho mình, được chưa? Mọi người nhấp vào đây, mọi người quét chọn hai cái cây frame này, mọi người ấn Ctrl C cho mình, được chưa? Sau đó mọi người ấn Ctrl V này, đó, mọi người ấn Ctrl V này, mọi người ấn Ctrl V này. Đại loại là khi đấy Ctrl V làm sao cho nó hết cái số giây còn lại đây là được rồi. Đây. Thì đấy mọi người sẽ có một cái hiệu ứng như thế này. Đó, nó sẽ nhấp nháy nhá, nhấp nháy. Ok. Đó, server hiện lên, nhấp nháy, được chưa? Đó là cách thứ nhất. Cách thứ hai nữa là sau đó thì mọi người nếu thấy nó to quá thì mọi người có thể giảm cái tỷ lệ của nó. Mọi người có thể vào cái Ellipse này, mọi người kéo nó xuống. Đấy, thì lập tức là khi đấy cái hình tròn nó sẽ bé xuống nha mọi người. Đấy, mọi người sẽ làm như thế này. Đó là cách thứ nhất. Sau đó mọi người ấn vào đây cho mình, mọi người ấn vào cái chữ đây, ở đây nhá, mọi người làm cho mình hiện màu đỏ lên rồi như thế này đi. Rồi bắt đầu mọi người ấn vào đây cho mình, mọi người đổi tên cho mình, ấn rename, đổi tên cho mình. Ở đây mình đặt là Tâm Hà Nội chẳng hạn, được chưa? Tiếp theo mọi người ấn Ctrl D để copy ra cái phép thứ hai nữa, thì mọi người sẽ đặt nó chẳng hạn như là móng cái chẳng hạn, được chưa? Ở đây khi mình đặt móng cái, mình ấn lệnh Option, mình kéo nó ra. Đó, mình sẽ kéo nó ra và mình sẽ kéo nó về móng cái, được chưa? Đấy, ví dụ ở đây đến đây thì mọi người phải chỉnh tay thôi, không nó lại, vì mọi người muốn cái thủ đô Hà Nội nó phải to hơn, đúng không? Thì vậy mà cái móng cái này có thể là mọi người sẽ cho nó bé đi bằng cách vào cái Ellipse này, mọi người cho nó nhỏ đi một tí nữa. Đó, khi đấy thì nó sẽ copy nên nó sẽ được copy như thế này. Đó, đấy, mọi người có thể thấy là khi đấy mọi người có thể copy như thế này. Đấy, đây tiếp theo mọi người sẽ copy ra thêm 5 địa điểm khác ở bên Việt Nam, đúng không? Ở đây nha, mình sẽ hướng dẫn mọi người thêm là cái cách mà đổi màu chẳng hạn, được chưa? Mọi người ấn Ctrl D tiếp, được chưa? Ok, sau khi mọi người ấn Ctrl D thì mọi người, ví dụ đây là Nam Ninh chẳng hạn, mình sẽ đổi tên thành Nam Ninh, thì mình muốn đổi thêm sang phía địch chẳng hạn thì sẽ làm như sau, Button, sau đó mình cũng lại kéo nó ra, mình cũng lại kéo nó sang đây. Ok, vào trong cái Button này thì mọi người ấn vào đây, mọi người chọn vào Ellipse và mọi người chọn thành Fill, mọi người đổi thành màu vàng cho mình. Đó, ví dụ vậy thì mọi người đổi thành màu vàng cho mình. Đây, thì lập tức là mình cũng sẽ có cái Button, khi đấy đó nó sẽ hiện lên như này, đúng không? Và bây giờ mình cũng lại mình ấn lệnh P, hiện cái Button này lên, mình kéo nó về phía của Nam Ninh, là thủ phủ tỉnh, gọi là cũng là một cái đối đầu với chúng ta, đúng không? Thì ở đây nó sẽ như thế này. Đó, thì mọi người sẽ có được những cái video nó nhấp nháy như này, đúng không?
Thì sau đó mọi người copy ra lần lượt ra các sape này ra, giải ở các địa điểm để làm một cái hiệu ứng nhấp nháy. Thì ở cái đoạn này nó cũng khá là dài, vì vậy mà mình sẽ tạm dừng để mà hoàn thiện cái phần đấy rồi quay tiếp cho mọi người. Vâng, và sau khi mà mình thêm từng tâm một, là từng địa phương một, thì mình sẽ có được kết quả như sau. Đó, mình sẽ được hiển thị nó nhấp nháy như thế này, được chưa? Tiếp theo nữa thì mình sẽ tạo cái hiệu ứng một cái hình mũi tên, đúng không? Thì mình làm như sau. Mình đã bắt đầu tạo ra một com mới nhá. Mình bắt đầu tạo ra một cái com mới đi. Sau đó mọi người kéo cho mình cái com 3 xuống, mọi người sẽ có được một cái video là sẽ làm chỉ việc trên một cái com mới thì nó mới được, thì nó mới không bị, và nó sẽ không bị lẫn. Đó, sau khi đó mọi người sẽ có được một cái video như thế này. Đó, bắt đầu từ đây mọi người mới thấy là bắt đầu nó nhấp nháy từ đây, đúng không? Cái sape video của mình ấy, bắt đầu nó nhấp nháy từ đây. Thì ta bắt đầu làm cái hình tên bắt đầu từ đây. Ở đây thì mình bắt đầu tạo ra một cái sape mới, được chưa? Mình tạo ra một cái sape mới. Ok, mình trong cái sape này mình nhấp vào đây nhé. Mình đặt, ví dụ mình đặt nó là line 1 đi, line 1. Ok, ở đây mình đặt nó là line 1. Thì ở đây nhá, mọi người nhớ giúp mình, mọi người đặt nó là line, mình đặt tên nó là line 1. Trong khi ấn vào cái line 1 này, mình bắt đầu ấn vào chức năng pen tool, mình gõ cho nó phát, mình gõ cho nó một đường line từ đây đến đây. Ok, mọi người có thể thấy là bắt đầu khi nó hiện lên như thế này thì mọi người sẽ thấy chưa, nó sẽ hiện lên như thế này, đúng không? Thì bắt đầu từ đây mọi người mới cho cái line này xuất hiện, vì nó mới bắt đầu từ đây, đúng không? Sau khi nó bắt đầu từ đây nó mới hiện lên, đúng không? Thì bắt đầu mọi người mới gọi là cái hiệu ứng của mình là muốn bắt đầu từ cái điểm này xuống đến điểm này, đúng không? Thì mình bắt đầu nhấp vào đây, mình nhấp vào chuột phải, mình nhấp vào cái sape này, mình cắt nó đi. Đó, mình sẽ tạo được một cái hiệu ứng nó sẽ như thế này. Đấy, bắt đầu đến đây thì bắt đầu nó mới xuất hiện, đúng không? Cái đường line bắt đầu nó mới xuất hiện. Mình muốn cho nó đậm lên một tí nữa thì mình kéo cái stroke này lên. Còn không thì mình thấy số 4 hợp lý rồi thì mình nhấp nó vào đây là được rồi. Sau đó mọi người khởi hành thêm cái chức năng nữa là thêm chức năng chim bass cho mình. Mọi người ấn vào đây nhá, ấn vào sape 1 này, mọi người ấn vào ớt này, mọi người thêm chức năng chim bass cho mình, được chưa? Trong chim bass thì mọi người để ý chỉ số n cho mình, được chưa? Đến đây nhá, mình bắt đầu mình cho chạy từ đây, mình sẽ cho chạy chỉ số n, bắt đầu mình cho chạy từ 0% về 100%. Đến đây chẳng hạn, đến đây đi. Ok, mình sẽ đặt hiện 100%. Đó, bắt đầu thì mọi người sẽ thấy nhá. Khi đấy mọi người sẽ thấy một cái hiệu ứng đó, cái hình mũi tên nó bắt đầu nó chạy, được chưa? Mình phóng to lên. Đây. Lúc đó mọi người sẽ thấy là một cái đường line nó chạy từ cái điểm này đến điểm này, đúng không? Vậy điểm tiếp theo mà chúng ta cần làm là tạo cho nó một cái mũi tên, đúng không? Thì cũng rất là đơn giản. Mọi người nó chuột phải, mọi người chọn phần new, mọi người chọn sape cho mình, được chưa? Mình đổi tên đi, mình mũi tên chẳng hạn, mũi tên 1. Ok. Tiếp theo nữa là mọi người vào đây, mọi người thêm chức năng polystar cho mình. Ở cái polystar này thì mọi người xuống chỉnh sửa ở đây, mọi người chọn cho mình thành số 3 để cho nó thành hình tam giác. Sau đó mọi người ấn vào chức năng này và chọn vào fill. Khi mọi người chọn vào fill thì mọi người thể nhấp trên đây để đổi màu cho nó, mọi người nhấp vào đây và đổi thành màu vàng cho nó, được chưa? Thì đó, thứ nhất là sau khi mọi người hiện lên như này rồi, mọi người thấy cái mũi tên này nó khá là to, đúng không? Mọi người ấn vào đây, mọi người ấn lệnh S cho mình hiện chữ scale lên. Đó, mọi người để thu nhỏ nó lại, mọi người để thu nhỏ nó lại, và mọi người ấn vào lệnh V đây để di chuyển nó sang đây. Đó, ở đây scale mình lại cho nó nhỏ hơn tiếp, được chưa? Mình lại cho cái scale nó nhỏ hơn một tí. Thì là bắt đầu mọi người sẽ chọn như thế này, mọi người sẽ ấn lệnh position cho nó, được chưa? Sau khi mọi người ấn cái position này, mọi người thấy nó vẫn chưa hợp lý, đúng không? Mọi người sẽ quay cho nó một cái góc. Rồi, đó, mọi người sẽ quay cho nó một cái góc như thế này.
Rồi sau đó mọi người lại mới di chuyển cái position vào đây cho nó và di chuyển nó sang như thế này. Ở đây. Đó, như này ở góc. Ok. Như vậy thì mọi người đã bắt đầu là có được cái hình mũi tên. Đó, đến đây thì cái hình mũi tên nó bắt đầu. Cái hình mũi tên, được chưa? Thì cái hình mũi tên mình sẽ cho nó xuất hiện sau cái đường line một tí. Được chưa? Thì đến đây mình cắt, mình dùng lệnh ALT ngoặc. Đó. Thì bắt đầu đến đây cái mũi tên này mọi người mới thấy là nó mới xuất hiện dần, đúng không? Tuy nhiên để làm sao cho cái mũi tên này nó chạy theo mình, nó chạy theo cái mũi tên nó chạy theo cái đường line này thì mọi người làm như sau. Ok, mọi người làm như sau nhé. Đầu tiên mọi người sẽ căn cái góc thời gian nó tầm đến 7 giây này đi. Ở đây mình bật cái line đây, tầm đây là đến cái điểm cuối cùng rồi, đúng không? Thì nó bắt đầu là mọi người chọn vào đây, mọi người chọn rotation, mọi người tạo cho mình một cái cây frame vào đây, được chưa? Và về gần đầu đây thì mọi người di chuyển nó về. Đó, mọi người di chuyển điểm đây, mọi người di chuyển nó về đây. Người di chuyển nó vào đây, position nó ra đây, ở góc giữ nguyên. Mọi người di chuyển nó về cái dây số 5 này để bắt đầu thì vị trí nó xuất phát và góc quay nó như thế này. Và khi đấy thì ta có kết quả như sau. Đó, cái hình mũi tên nó sẽ chạy, hình mũi tên nó chạy từ vị trí A đến vị trí B, có thế thôi. Và nó trùng hợp với cái đường line xuất hiện ở đây. Đó, và cái đường line xuất hiện ở đây. Đấy, đây mọi người có thể xem lại kết quả như cùng với mình. Cái đường line này sẽ xuất hiện và đó, cái hình mũi tên nó sẽ xuất hiện như thế này. Đó, và sau đó mọi người copy tiếp cái đường line này thứ hai này sang cho mình, được chưa? Mọi người copy tiếp một cái đường line thứ hai này sang cho mình. Và đây, đường line thứ hai sẽ sang như mình. Tiếp theo nữa thì mình bắt đầu nó copy cái line 2 ra, copy từ cái line 1 này ra cái line 2 này. Đó, mọi người kéo nó lên sẽ như thế này, đúng không? Và khi đấy mọi người chọn xuống content, chọn về Spare thì mọi người sẽ ấn vào cái này. Thì mọi người sẽ di chuyển cái hình này sang bên đây, được chưa? Nó sẽ sang bên như thế này. Và khi đấy, đó, mọi người di chuyển cái position của cái lệnh bát này sang này. Đó, mọi người di chuyển cho mình nhé. Mọi người nhấn vào chữ bát này, xong mọi người di chuyển nó sang đây cho mình, đến điểm đây chẳng hạn cho mình. Thì là mọi người sẽ được hai cái đường line xuất hiện dần như này. Đó, khi đấy mọi người sẽ có hai cái đường line xuất hiện dần như thế này. Thì nó là đây, mọi người sẽ chỉnh sửa sang cái chi bát một thì sẽ như thế này, được chưa? Thì sau đó chúng ta cần phải kiên trì tạo thêm nhiều đường line và nhiều cái mũi tên khác nhau nữa thì mới có thể làm được một cái video như mình hướng dẫn. Ở đây mình sẽ bắt đầu tạo thêm một số các đường line khác, khi nào xong thì mình sẽ quay cho các bạn. Và cuối cùng thì mình chịu khó mình copy thêm nhiều cái đường line khác nhau thì mình sẽ có một cái com nó sẽ như này và kết quả nó sẽ như này nha các bạn. Kết quả khi đấy mọi người sẽ được hiển thị. Đó, hai cái mũi tên đâm đầu vào nhau rất là hay và rất là đẹp, rất là phù hợp cho các bạn muốn làm cái video về địa lý và lịch sử. Vì vậy hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn ít kinh nghiệm nó là như vậy.